Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn là những cái lỗi mà các bạn sử dụng Excel thường gặp. Đó. Thì những cái lỗi mà mình sẽ giới thiệu với các bạn đây thì nó rất là thường xuyên mà các bạn cần phải biết cách để các bạn xử lý nó khi mà các bạn gặp những cái trường hợp như vậy. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là từng cái lỗi một. Đấy, thì chúng ta có 7 cái lỗi phổ biến mà trong quá trình mà các bạn dùng công thức ở trong Excel ấy, thì các bạn hay gặp phải lắm. Thì mình sẽ để cái file ở dưới cái đường link mô tả của cái video này. Các bạn có thể vừa xem và các bạn có thể thực hành theo các bạn nhé. Rồi, cái lỗi đầu tiên mà mình muốn giới thiệu cho các bạn đó là cái lỗi NA. Lỗi NA như thế này. Lỗi NA như này nó sẽ xuất hiện khi nào? Nó là sẽ xuất hiện khi mà một cái hàm tìm kiếm không thể tìm thấy được cái giá trị được yêu cầu. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn sử dụng cái hàm VLOOKUP để chúng ta sẽ lấy dữ liệu cho cái phần này từ cái bảng ở phía bên này. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái hàm VLOOKUP như sau. Chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta nhập hàm VLOOKUP như thế này. Đó. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào cái giá trị dò này, đúng không? Chúng ta chuyển con trỏ xuống và quét chọn bảng phía bên này và chúng ta cố định lại. Tiếp theo là chỗ này là cột số 2 và chỗ này là số 0, chúng ta dò tìm chính xác. Rồi, tiếp theo là các bạn sẽ kéo xuống như này, đúng không ạ? Thì kết quả như các bạn thấy nó sẽ xuất hiện kết quả NA như thế này. Đấy. Vậy kết quả NA như vậy có nghĩa là gì? Các bạn thấy nhá, cái mã này này. Đó, các bạn thấy có những cái mã mà nó cho ra kết quả NA như vậy. Vậy thì kết quả NA như này nghĩa tiếng Anh là not available, tức là hàm VLOOKUP không thể tìm được cái mã này ở phía bên này. Các bạn hình dung không? Đó, hàm VLOOKUP không thể tìm được những cái mã này ở phía bên này. Các bạn quan sát các bạn có thể thấy được cái điều đó, đúng không ạ? Đấy. Rồi, thế thì đấy là cái ví dụ thứ nhất. Và ví dụ tiếp theo là gì? Bây giờ giả sử mình sẽ cho hàm VLOOKUP hiện lên. Giả sử chỗ này là số 2, đúng không ạ? Tức là chúng ta sẽ lấy giá trị ở cột số 2 ở cái bảng phía bên này. Tuy nhiên ấy, nếu mà trường hợp mà các bạn mà dùng không được vững, không biết cách sử dụng hàm VLOOKUP một cách đúng đắn thì các bạn có khả năng là các bạn sẽ chọn vào cái cột này, hoặc các bạn sẽ bôi đen cả cái phần này luôn. Đấy, các bạn có khả năng các bạn sẽ bôi đen như vậy. Thì khi mà các bạn bôi đen như vậy ấy, thì các bạn sẽ xem, các bạn sẽ thấy nó ra như thế nào các bạn nhé. Mình chọn OK này. Đó, các bạn thấy chưa? Các bạn kéo công thức xuống như thế này. Đó, nó cũng sẽ bị sai, đúng không ạ? Vậy thì các bạn chú ý, các bạn đừng có mắc phải những cái lỗi như vậy. Thì ở trong cái lỗi NA này mình muốn nói cho các bạn biết rằng là khi mà hàm dò tìm, nói chung là hàm dò tìm mà không tìm được cái giá trị ở cái bảng dữ liệu nguồn thì kết quả của công thức sẽ trả về cái giá trị là NA, tức là not available các bạn nhé. Rồi, đó là cái lỗi thứ nhất. Rồi, sang cái lỗi tiếp theo là lỗi value. Lỗi value sẽ xuất hiện khi một hoặc nhiều giá trị trong công thức không hợp lệ. Ví dụ bây giờ chúng ta muốn cộng tất cả những con số này, đúng không? Chúng ta sẽ dùng giả sử chúng ta nhập dấu bằng như thế này. Chúng ta chọn vào từng một ô một, sau đó chúng ta cộng chúng lại với nhau, rồi sau đó chúng ta enter. Đây là kết quả, đúng không ạ? Tuy nhiên là nếu giả sử những cái ô này như các bạn thấy đang là số, đúng không ạ? Giả sử một ô nào đó nó không phải là số, chúng ta giả sử chúng ta thay thế bằng một cái ký tự nào đó, mình thay thế bằng chữ B này, sau đó mình enter này, thì các bạn thấy lập tức là kết quả của cái phép tính mà chúng ta tính đó nó sẽ trả về value.
Đấy, tức là chúng ta đã tính toán với một cái ô không phải dữ liệu, nó không phải là số, cho nên là kết quả của cái phép tính này sẽ trả về là value. Với trong trường hợp mà khi mà các bạn mà trong cái vùng dữ liệu của các bạn mà có cả số cả chữ như vậy ấy, thì các bạn làm như thế nào để các bạn tính? Đấy, trường hợp mà chúng ta mà biết rằng là ở đây nó phải là một ký tự nào đó mà nó không phải là số rồi, thì lúc này chúng ta sẽ phải dùng cái hàm sum để chúng ta chỉ tính những cái phần số thôi, còn những cái phần mà không phải là số thì công thức sẽ vẫn có thể cho kết quả đúng cho chúng ta. Đó, với trường hợp như vậy thì chúng ta phải xử lý như thế các bạn nhé. Thì các bạn sẽ thay vì là các bạn cộng trực tiếp thì các bạn sẽ dùng cái hàm sum, nó sẽ khắc phục được cái nhược điểm như vậy các bạn nhé. Đó, đấy là cái ví dụ thứ nhất. Ví dụ thứ hai nhé, bây giờ các bạn thấy đây là cái chữ A đúng không ạ? Và đây là số 5. Giả sử bây giờ mình lấy A mình nhân với 5 thì các bạn cũng sẽ thấy là kết quả của công thức sẽ trả về là value. Vậy thì các bạn có thể nhận xét một điều là như thế này. Kết quả trả về value khi mà chúng ta, cái dữ liệu của chúng ta ấy, mà chúng ta liên quan đến tính toán mà dữ liệu của chúng ta nó không thể tính được thì nó sẽ trả về kết quả là value như vậy. Đúng không ạ? Đó, tương tự như vậy các bạn có thể là chia cho nhau cũng như vậy luôn, đúng không ạ? Hoặc các bạn cộng thì chúng ta vừa có ví dụ cộng ở đây rồi, và các bạn có thể là trừ cho nhau cũng vậy luôn, cũng đều trả kết quả là value, đúng không ạ? Đó, vậy thì các bạn chú ý là khi mà kết quả của công thức trả về giá trị là value thì chúng ta để ý là những cái giá trị ở trong cái ô đó nó không phải là những cái giá trị mà chúng ta có thể tính toán được. Ở đây mình để số A nó rất là rõ ràng, các bạn sẽ nhìn rất là dễ, đó là chữ A thì chúng ta không thể cộng trừ nhân chia với cái con số 5 này được, đúng không? Nhưng mà trong thực tế có thể cái ô này nó không thể hiện ra một cái con số như vậy cho chúng ta. Mình ví dụ bây giờ mình xóa chữ A đi, bây giờ mình sẽ thay chữ A bằng một cái dấu cách các bạn nhé. Mình bấm cách trên bàn phím như vậy, sau đó mình enter thì các bạn thấy là lập tức là kết quả đây vẫn trả về con số là value, mặc dù chúng ta thấy ở đây không có ký tự nào cả. Ngay cả khi mà bạn lấy hai ô này cộng cho nhau chăng nữa thì kết quả vẫn trả về là value như bình thường. Đó, các bạn hình dung không? Tức là cái dữ liệu mà chúng ta cần tính toán nó không phải là một con số. Để mà tính toán được thì chúng ta cần phải là con số thì chúng ta mới có thể là cộng trừ nhân chia được, đúng không ạ? Đó, thì đây là cái lỗi thứ hai, là lỗi value các bạn nha. Rồi, chúng ta chuyển qua lỗi số 3. Lỗi số 3 là lỗi chia cho không. Đấy, những cái lỗi ở trong cái video này mình hướng dẫn các bạn rất là phổ biến mà các bạn rất là thường gặp phải trong cái công việc mà các bạn làm việc, trong quá trình các bạn sử dụng Excel để làm việc. Thì lỗi chia cho không giả sử như sau: chúng ta nhập dấu bằng và chúng ta lấy cái ô này và sau đó chúng ta sẽ chia cho cái ô này, chúng ta enter và tiếp theo là chúng ta kéo công thức xuống thì các bạn sẽ thấy được cái lỗi là chia cho không như thế này. Đấy, đây là một trong những cái ví dụ các bạn nhé. Thì các bạn thấy là lỗi chia cho không này, ký tự được ký hiệu là chữ như thế này thì tức là divide cho không đấy các bạn nhé, tiếng Anh là như vậy đấy, tức là lỗi chia cho không. Vậy thì nếu trường hợp chúng ta gặp một cái lỗi như vậy thì chúng ta phải biết rằng là do chúng ta đang chia cho một cái ô nào đó mà nó không có giá trị ở cái ô đó. Đấy, hoặc là cái giá trị của nó là một số 0 thì nó cũng tương tự như vậy, nó cũng trả về là lỗi chia cho không. Còn nếu trường hợp mà cái ô này nó không phải là bỏ trống như thế này hoặc nó là một cái chữ nào đó thì nó lại trả về giá trị là lỗi là value, đúng không ạ? Đấy, giả sử chúng ta để chữ A ở đây, chúng ta enter đó thì các bạn thấy là nó lại trả về giá trị là value, tức là không xác định được cái giá trị ở ô này, đúng không ạ? Đó. Rồi, thế thì đó là cái lỗi mà chia cho không các bạn nhé. Rồi, đó là lỗi số 3. Các bạn thấy là những cái lỗi mà mình
giới thiệu cho các bạn đây là rất là thường gặp, đúng không ạ? Vô cùng thường gặp luôn, và đôi khi các bạn không hiểu được tại sao nó lại xuất hiện kết quả như vậy. Thì sau khi các bạn xem cái video này thì các bạn sẽ có được những kiến thức đó, và tùy theo cái lỗi mà các bạn gặp phải, các bạn cũng sẽ biết cách xử lý nó như thế nào, đúng không ạ? Đó. Thì chúng ta không chỉ học cái cách sử dụng một cái công cụ hoặc một cái hàm, một cái công thức nào đó, mà chúng ta còn phải học cái cách nhận biết những cái lỗi khi mà chúng ta làm việc mà nó gặp phải những lỗi đó, thì chúng ta cần phải biết xử lý nó như thế nào các bạn nhé. Đấy, kiến thức thì nó rất là rộng và chúng ta cần phải trau dồi thêm, trau dồi rất là nhiều hơn nữa, thì sau đó chúng ta mới có thể là giỏi được, đúng không ạ? Rồi, chúng ta sẽ chuyển qua lỗi số 4. Lỗi số 4 là lỗi về tham chiếu các bạn nhé. Lỗi số 4 là lỗi về tham chiếu. Giả sử bây giờ chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP để chúng ta sẽ lấy dữ liệu từ cái bảng bên này sang, đúng không ạ? Chúng ta sẽ sử dụng hàm VLOOKUP để chúng ta sẽ tham chiếu vào cái vùng này để chúng ta sẽ lấy kết quả sang bên cái bảng phía bên này, đúng không ạ? Chúng ta sẽ làm như sau. Như các bạn thấy là kết quả trả về như thế này, đúng không? Nhưng mà vì lý do nào đấy mà giả sử chúng ta xóa mất cái vùng dữ liệu này, chúng ta xóa như thế này, rồi thì các bạn sẽ thấy là cái kết quả của hàm VLOOKUP sẽ trả về là kết quả reference như thế này, tức là lỗi tham chiếu, tức là cái vùng tham chiếu đó, cái vùng dữ liệu đó đã bị xóa đi rồi, đúng không ạ? Trường hợp này chúng ta cũng rất là hay thường gặp, đúng không ạ? Rồi, hoặc là gì nhỉ? Hoặc là cái bảng mà dữ liệu của chúng ta này, chúng ta copy cái bảng này nhé. Giả sử mình tạo một cái sheet mới ở đây, sau đó mình sẽ dán cái vùng này ở đây. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dùng cái hàm VLOOKUP mà chúng ta sẽ tham chiếu đến cái vùng dữ liệu đó để chúng ta lấy kết quả. Thì các bạn cũng sẽ thấy được là cái trường hợp mà khi mà chúng ta xóa cái sheet này đi các bạn, thì các bạn cũng sẽ gặp phải cái lỗi như vậy, là những cái lỗi mà các bạn hay gặp phải. Rồi, đây nhá, bây giờ nhá, các bạn thấy kết quả đây, đúng không ạ? Tham chiếu này, các bạn thấy tham chiếu đến cái sheet này này. Các bạn thấy chưa? Bây giờ mình xóa cái sheet 1 này đi nhá. Các bạn, mình delete, mình xóa đi. Rồi các bạn quay trở lại này, các bạn thấy chưa? Đó. Thì khi mà cái sheet đó, cái sheet mà chúng ta tham chiếu đến để chúng ta lấy dữ liệu mà đã bị xóa rồi, thì kết quả của hàm VLOOKUP cũng sẽ trả về kết quả như thế này các bạn nhé. Đó, các bạn có thể là xem và các bạn có thể học được những cái kinh nghiệm để các bạn nhận biết được là những cái lỗi nó xảy ra đó là nguyên nhân là do đâu. Chúng ta biết cái nguyên nhân thì chúng ta mới có thể xử lý nó được, đúng không ạ? Đó, thì đây là cái lỗi số 4 các bạn nhé. Rồi tiếp theo là chúng ta sang cái lỗi số 5. Lỗi số 5 là cái lỗi name. Đó, lỗi số 5 là lỗi name các bạn nhé. Lỗi name này nó sẽ xuất hiện khi mà Excel không nhận diện được một hàm hoặc là tên. Đấy, ví dụ chúng ta nhập VLOOKUP như thế này, đúng không? Bình thường là chúng ta nhập VLOOKUP như này. Đấy, như thế này, đúng không? Nhưng vô tình chúng ta để là thiếu một chữ O chẳng hạn. Giả sử chúng ta cố tình chúng ta để như thế này, chúng ta chọn vào đây, đúng không ạ? Đó. Rồi tiếp theo là chúng ta quét cái bảng này, chúng ta cố định lại. Tiếp theo chỗ này là số 2, đúng không ạ? Và chỗ này là số 0. Sau đó chúng ta enter này. Đó. Thì các bạn thấy là kết quả sẽ trả về lỗi name như vậy. Tức là chúng ta do là viết sai tên hàm, đúng không ạ? Thì kết quả của hàm VLOOKUP sẽ trả là kết quả là name như thế. Hoặc là giả sử như bây giờ mình muốn đặt tên cho một cái vùng dữ liệu như này, mình bôi đen ở đây, sau đó mình sẽ đặt tên ở đây là ví dụ như là Mr. Cảnh Excel, ví dụ như vậy, sau đó mình enter. Đó, thì mình đã đặt được tên cho cái vùng dữ liệu này rồi, đúng không ạ? Thế thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái hàm VLOOKUP như sau, như thế này. Các bạn sẽ lấy cửa sổ hàm VLOOKUP ra, các bạn chọn vào đây nhé. Sau đó các bạn ấn F3 trên bàn phím này. Đó, mình chọn vào cái tên mà mình vừa đặt đó, sau đó mình chọn OK. Chỗ này mình để là số 2 và chỗ này là số 0, enter. Rồi, các bạn sẽ kéo công thức xuống thì kết quả nó ra như vậy, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta xóa cái tên đi thì các bạn sẽ thấy nó như thế nào các bạn nhé. Chúng ta sẽ xóa cái tên này đi này.
Đó, thì các bạn thấy chưa, là lập tức là hàm với nâng cấp sẽ trả về kết quả là name như vậy. Đấy, thì cái ý nghĩa của cái kết quả khi mà lỗi của công thức trả về là name như vậy ấy, thì ý nghĩa là như thế này: do chúng ta là nhập sai tên hàm, hoặc là do chúng ta đã cái tên mà chúng ta sử dụng đó đã bị xóa rồi các bạn nhé. Đó, đấy là cái lỗi số 5. Tiếp theo chúng ta sang cái lỗi số 6. Lỗi số 6 là lỗi về number. Những cái lỗi này thì thường chúng ta ít gặp hơn, đúng không ạ? Bởi vì đơn giản là chúng ta cái dữ liệu của chúng ta nó ít làm việc với những cái kiểu mà xảy ra những cái lỗi như thế này. Do đó là các bạn sẽ ít gặp phải những cái lỗi như vậy hơn. Nhưng mà mình cũng sẽ giới thiệu cho các bạn biết là những cái lỗi number này là do đâu mà có. Ví dụ bây giờ chúng ta sẽ muốn tính là logarit 10 của 0, đúng không ạ? Logarit cơ số 10 của 0 thì các bạn sẽ nhập như thế này. Đó, các bạn sẽ nhập số 0, sau đó các bạn đóng ngoặc và enter. Thì các bạn sẽ trả về cái công thức, nó sẽ trả về kết quả là number, đúng không ạ? Đấy, tương tự như vậy, logarit cơ số 10 của một cái số âm, đúng không ạ? Đấy, trừ 5 như thế này. Thì các bạn cũng sẽ thấy là kết quả sẽ trả về là number, đúng không? Lỗi number, lỗi về con số. Hoặc là chúng ta có thể là tính căn bậc 2 của trừ 9, đúng không ạ? Đấy, bình thường là chúng ta tính căn bậc 2 là tính số dương thôi, nhưng mà vì đây là chúng ta tính là số âm, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta sẽ bị sai, đúng không? Chúng ta lấy hàm căn bậc 2 các bạn nhé. Rồi trừ 9, đúng không ạ? Các bạn enter thì nó sẽ ra lỗi number ngay. Còn nếu các bạn để số dương, enter, thì các bạn thấy sẽ ra kết quả là số 3, đúng không ạ? Đấy, chúng ta không thể căn bậc 2 cho một cái số âm được, đúng không ạ? Thì trong toán học thì chúng ta số âm hay dương thì chúng ta sẽ đặt ra trước cái căn bậc 2 đó, đúng không ạ? Hoặc căn bậc bao nhiêu đó chúng ta phải đặt dấu trừ ra phía trước đó, chứ ở trong những con số trong căn bậc 2 thì không thể nào mà để là số âm được, đúng không ạ? Rồi hoặc là tương tự như thế, chúng ta sẽ tính lũy thừa, đúng không ạ? Chúng ta lũy thừa của một số âm này, lũy thừa của số trừ 2, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ dùng cái hàm power như thế này. Thì là cái hàm lũy thừa, đúng không ạ? Chúng ta ít dùng đến thôi. Tuy nhiên là mình cho các bạn biết là cái lỗi nó xảy ra khi nào. Đó, các bạn thấy chưa? Đấy, thay vì các bạn viết cái dùng cái hàm power là cái hàm lũy thừa như vậy ấy, thì các bạn có thể viết như sau. Các bạn có thể viết là trừ 2 này, sau đó các bạn viết mũ như thế này, 0.5, enter. Đấy, cũng trả về kết quả như vậy luôn. Thay vì các bạn viết là power như thế này thì các bạn có thể viết như thế này. Đó, thì đấy là những cái lỗi number các bạn nhé. Rồi tiếp theo, cái lỗi cuối cùng mà các bạn cần phải biết đó là lỗi loon, đúng không ạ? Lỗi này cũng thường hay chúng ta hay gặp phải. Lỗi loon nó gặp phải khi mà có một cái phạm vi tham chiếu bị sai các bạn nhé. Đó, ví dụ như thế này, các bạn thấy này, mình sẽ dùng một cái hàm là hàm cell, và chúng ta sẽ tìm cái ô giao nhau giữa hai cái vùng dữ liệu này, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ thấy kết quả nó trả về là cái ô OH10, đúng không ạ? Thì các bạn thấy đúng không? OH10 là ô này, đúng chưa nào? Đấy. Nhưng mà bây giờ nhé, mình sẽ không dùng như vậy nữa. Mình sẽ không làm như thế. Bây giờ giả sử bây giờ mình sẽ đặt cell như thế này. Thì bây giờ mình cũng lấy cái địa chỉ các bạn nhé, lấy địa chỉ ô này, mình phẩy này. Mình sẽ lấy cái phần này này. Đó, rồi mình cách nó ra một lần nhé các bạn nhé. Mình cách ra này. Sau đó mình sẽ từ đây sang đây này, ví dụ như vậy, như thế. Đó, xong mình đóng ngoặc lại. Thì các bạn sẽ thấy gì? Kết quả sẽ trả về là lỗi loon, tức là hai cái vùng đó không có cái ô nào để giao nhau cả, cho nên là sẽ trả về kết quả là loon như thế các bạn nhé. Thì tương tự như vậy, các bạn có thể thử để các bạn sẽ biết thôi. Cell này, các bạn chọn array nhé, phẩy này. Giả sử các bạn quét cái vùng này này, các bạn cách ra này, rồi các bạn quét cái vùng này này. Đó, và các bạn đóng ngoặc lại, enter. Đó, sẽ trả về kết quả luôn. Nhưng mà nếu giả sử các bạn có một cái ô nào đó giao nhau thì các bạn sẽ thấy được là kết quả của cái ô giao nhau đó các bạn nhé. Ví dụ bây giờ mình sẽ bôi từ đây đến đây này, rồi mình cách ra này,
rồi xong đó mình sẽ vô từ đây đến đây như thế này các bạn nhé. Đó, sau đó mình đóng ngoặc lại, enter. Đó, thì các bạn sẽ thấy là kết quả là giao nhau là cái ô này các bạn nhé. Đó, đấy các bạn hiểu chưa? Hoặc là chúng ta có thể là sử dụng, có nhiều cách các bạn nhé. Các bạn sẽ sử dụng là như thế này. Các bạn sử dụng là giao nhau ở cột số mấy chẳng hạn, thì mình sẽ chọn vào đây, thì mình sẽ quét như thế này này, sau đó là mình sẽ cách nó ra, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta sẽ một cái đường ngang như vậy, sau đó chúng ta sẽ đóng ngoặc lại và chúng ta enter, thì các bạn sẽ trả về kết quả là con số 13. Con số 13 này là cái cột mà hai cái vùng này nó giao nhau các bạn nhé. Đó, thì các bạn có thể đếm thì các bạn sẽ biết ngay thôi. Đó, số 13 là cái ô này đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ đếm là chúng ta sẽ biết nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, đúng chưa ạ? Đó, cột số 13 các bạn nhé. Còn nếu các bạn muốn biết là giao nhau bởi hàng số bao nhiêu thì các bạn sẽ làm như thế này. Hàng thì các bạn chọn round các bạn nhé. Rồi, ví dụ bây giờ chúng ta sẽ có một cái cột như thế này đúng không? Chúng ta giao nhau bởi cái hàng này đi. Mình chưa cách ra các bạn nhé. Rồi mình có thể để như vậy, rồi mình sẽ chọn cũng được luôn. Đó, rồi sau đó mình sẽ đóng ngoặc lại, enter. Thì các bạn sẽ thấy là cái ô này sẽ là cái ô số bao nhiêu các bạn? Số 23. Đó, tức là đây là giao nhau cột số 13 và đây là giao nhau hàng số 23. Còn đây là giao nhau tại cái địa chỉ của cái ô N6 đó. Đấy, thì mình sẽ đã chỉ cho các bạn là những cái lỗi mà khi mà các bạn sử dụng công thức ấy, mà nó trả về những cái kết quả ví dụ như là null như này. Đó, thì mình đã giới thiệu cho các bạn là 7 cái lỗi mà các bạn hay gặp phải trong quá trình các bạn sử dụng Excel, đúng không ạ? Đó, thì đây là những cái lỗi rất là phổ biến, lỗi NA này, đúng không ạ? Rồi lỗi value này, lỗi chia cho không, đúng không ạ? Rồi là lỗi reference là lỗi về tham chiếu, tiếp theo là lỗi name sai tên hàm hoặc là tên đã bị xóa, đúng không ạ? Đó, và cái lỗi number, và cuối cùng là lỗi null, tức là cái vùng mà chúng ta tham chiếu đó nó không có cái ô nào đó giao nhau, cho nên là sẽ trả về kết quả là null như vậy. Đấy, thì như vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn là 7 cái lỗi phổ biến mà các bạn thường gặp phải khi mà các bạn trong quá trình các bạn sử dụng Excel để làm việc. Mình là Mr. Cảnh Excel, và nếu mà trường hợp mà bạn cần bổ sung thêm kiến thức thì các bạn có thể là theo dõi ở trên kênh của mình, và các bạn có thể đăng ký và các bạn bấm vào cái chuông ấy. Khi mà mình ra video mới thì các bạn sẽ được cập nhật ngay lập tức, và YouTube sẽ báo về cái điện thoại hoặc là về máy tính cho các bạn, để các bạn không bỏ lỡ một cái thông tin nào các bạn nhé. Còn nếu trường hợp mà các bạn muốn giỏi về Excel, các bạn có thể liên hệ với mình, hoặc các bạn có gặp bất kể vấn đề gì về Excel, các bạn có thể liên hệ với mình các bạn nhé. Đấy, mình sẽ xin dừng cái video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.